Hôm nay giới thiệu các bạn một siêu phẩm đến từ Kép, một cặp loa hai end, model là 105 sạc 3S. Đây là dòng loa reference tham chiếu. Nhiều bạn hỏi mình là loa tham chiếu là loa thế nào? Loa tham chiếu thì nó cũng là cách gọi của một dòng loa hai end thôi. Nhưng mà cái từ reference á thì nó mang cái nghĩa là nó sẽ tiếp cận với cái độ chính xác của những cái tiếng nhạc cụ rõ ràng hơn. Nó giống như monitor, nhưng mà monitor thì nó mang ý nghĩa trong phòng thu nhiều, còn reference thì nó mang ý nghĩa cho những người chơi high end tại nhà hơn. Cặp loa này nó có thiết kế rất là ngầu, một cái thùng cao 1m14 thì chúng ta cho là hơn 1m1 đây, chiều ngang là 28, chiều sâu là 40,5, nặng 42 kg. Đây là một dòng loa đồng trục nha, có nghĩa là phía trước nó có ba cái loa, thì cái loa chính giữa này là loa mic đồng trục với trép luôn, còn bên trong của nó sẽ có hai loa bass 20 quay up lên nữa, rất là ngầu, thùng cực kỳ đẹp, thùng rất là đẹp nha. A căng đồ còn hết, lát nữa mình sẽ đưa A căng các bạn xem. Nó nặng 42 kg thì các bạn biết là rất là ngầu rồi. Gỗ rất là đều màu, rất là sang. Cặp này nó to hơn, nó cao hơn 104 sạc 2 rất là nhiều. Nó vẫn hơn những cái đời 105 trơn hoặc là 105 series 2. Tại vì những đời đó thì nó có thiết kế ra đời trước giá thấp hơn thằng này. Ở bên trong này các bạn, ở bên trong này nó có hai cái loa bass. Nó sẽ quay mặt trở lên. Hai cái loa bass 20. Tất cả cái này gân đều còn nguyên nha, gân cao su. Loa rất là ngầu, chúng ta để trong phòng thì nó vừa sang mà nghe nhạc rất là hay. Cặp loa này đặc biệt nghe nhạc vàng thì hết thuốc luôn. Nghe nhạc vàng nó hay hơn những cái RBL bên đất cùng tầm tiền rất là nhiều. Loa được lắp ráp tại England và nó cũng chơi BY. Đây, quay phía sau cho các bạn xem nè. Kép reference. Tại số xe đây là 1691A, thì bên kia sẽ là 1691B. 300W 4 ohm tối đa và 100W 8 ohm. Cặp này dạng như là nó auto từ 8 hoặc là 4. Các bạn thấy là manufacture England. Quay bên này, cái cầu này còn luôn này, cái cầu bằng đồng này, cầu nối luôn á, cầu bị quay á. 1691AB này, bên kia là A. Đây, để mình lấy cái lưới cho bạn xem nha. Đây, đây là một cái lưới này. Đó. Lưới này nó có chỗ nó bị rách một xíu là chỗ này, này. Mình có may lại xíu này. Kép. Các bạn thấy tên lưới nó ghi chữ reference array không? Reference array. Cặp loa này phải nói là rất là hiếm thời điểm bây giờ. Cách đây 5 năm mình có bán một cặp, rồi trở về đây thì nó không có hàng nữa, chứ không phải là có mà nó xấu mình không lấy, mà nó không có luôn. 5 năm rồi mới gặp lại một cặp loa siêu hiếm như thế này. Loa thì nãy mình có nói công suất thì 150 đến 300, trở kháng là từ 4 đến 8 ohm tùy vào cái âm ly thôi, nó được tự động. Độ nhạy là 93 dB, chiều cao là 1m104, chứ phải là 1m14, thì nó 1m1 đi, chiều ngang là 28, chiều sâu là 40,5. Loa này được sản xuất liên tục từ năm 91 cho đến năm 98. Rất là đẹp, nó rất là ngầu luôn. Đây các bạn xem, cực kỳ ngầu. Ok, cặp loại này mình bán giá là 24 triệu. Bạn nào có nhu cầu hãy liên hệ mình sớm, số điện thoại dưới góc màn hình. Đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ video mới nhất đến từ kênh của mình. Quay các bạn xem kỹ cái tiếng loa này. Ở bên trong nó có hai cái loa bass up lên này nha. Thì mình sẽ mở cái sơ đồ cho các bạn xem, chứ còn ở bên trong thì
chắc chụp thì nó cũng quay thì các bạn không thấy được ra tại vì bên trong nó tối. Đây một cái bát ở trên up lên, cái bát ở dưới quay lên cái bát phía trên nè. Đó, hai cái bát 20 nha. À, sơ đồ đó như vậy đó. Rồi 24 triệu nha, giá cực kỳ tốt. Các bạn có nhu cầu hãy sớm liên hệ mình và đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ video mới nhất đến từ. Một chiều nào bơ vơ trên cát, nhìn em đang ngây thơ xõa tóc hững hờ. Ngày lại ngày tôi hay ra đó tìm kiếm chỉ có mỗi riêng người. Những dốc đá em hay đi qua thì tôi đây đi ra chờ sẵn lâu rồi. Bóng sáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Giờ một mình lang thang trên cát, lòng tôi như đang nghe biển khóc âm thầm. Dồn tình này như bao cơn sóng, ngày tháng sông đen khóc bên bờ. Những phiến đá trăm năm yêu ai, chờ ai cho hôm nay trời đất hao mòn. Đến những dấu chân hôm nào em đi, chiều nay dấu đã phai rồi. Cho tôi xin cơn sóng chỉ dô bờ, đừng quay ra khơi cho tình phai bờ vờ. Cho tôi xin cơn gió hãy dù hơi, đại dương trong tim tôi đừng khóc. Cho tôi xin em vẫn đứng bên đời, để cho con tim tôi còn mãi chơi vơi. Cho tôi xin em tóc xóa trong chiều, biển xanh muôn đời đẹp mãi. Lang thang trên cát, lòng tôi như đang nghe biển khóc âm thầm. Dồn tình này như bao cơn sóng, ngày tháng sông đen khóc bên bờ. Những phiến đá trăm năm yêu ai, chờ anh cho hôm nay trời đất hao mòn. Đến những dấu chân hôm nào em đi, chiều nay dấu đã phai rồi. Cho tôi xin cơn sóng chỉ dô bờ, đừng quay ra khơi cho tình phai bờ vờ. Cho tôi xin cơn gió hãy dù hơi, đại dương trong tim tôi đừng khóc. Cho tôi xin em vẫn đứng bên đời, để cho con tim tôi còn mãi chơi vơi. Cho tôi xin em tóc xóa trong chiều, biển xanh muôn đời đẹp mãi. Chiều nào
bơ vơ trên cát, nhìn em đang ngây thơ, gió tóc hững hờ. Ngày lại ngày tôi hay xa đó, tìm kiếm chỉ có mỗi riêng người. Những dốc đá em hay đi qua, thì tôi đây đi ra chờ sẵn lâu rồi. Bóng dáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Bóng dáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Bóng dáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Trùng miền thủy dương, ruộng hoang nước mặn đồng chua, thôn xóm tôi sống đời dân cây. Quê hương tôi ấp ủ Trường Sơn, quê hương tôi là đây nước chảy xuôi nguồn, sông cát dài xanh thái bình. Đêm trăng cao tiếng họ à ơi, lời mẹ ru trẻ thơ giấc ngủ hiền ngoan, và trai gái quê gửi lời chân tình. Qua bao nhiêu túi đời ngả nghiêng, quê tơi khói lửa điêu tàn, thôn xóm làng ngẩn ngơ lầm than. Thơ ơi Hương Giang ơi, xa từ kinh thành mộng mơ, dừa uốn quanh ta sức trai, đem cánh tay vẫy vùng ngày mai. Người đi đem dân ca, tiếng hò miền Trung. Mẹ Việt ơi, từ nay hiến trọn đời trai theo bước chân những người qua rồi. Ta thương yêu đất mẹ mà thôi, quê hương ơi, dù sinh tháng gửi cho người trong tiếng cười đầy vơi.
tiếng hò miền Trung. Về miền Nam cho nhau nghe những lời thở than sông nói. Ta chia nhau tiếng vui tiếng buồn nước non, ta quên đi bao tiếng thương tuổi hơn tuổi giòn. Hôm nay đi giữa dòng lệ rơi, mẹ Việt ơi, từ nay hiến trọn đời trai theo bước chân những người qua rồi. Ta thương yêu đất mẹ mà thôi, quê hương ơi, dù sinh thác gửi cho người trong tiếng cười dòng khóc đầy vơi.